vào động mạch và dính với lại thành và đâm tế bào động mạch. C'est la même chose pour la fibre, ça marche. Et pour l'OMS, ça marche. Theo tổ chức y tế thế giới đồng ý cái tiêu chuẩn này. Rouge, rouge. Par contre, quand on regarde la définition du Collège American Pathologist, eh ben non, c'est en vert. Ces aspects-là ne sont pas des invasions vasculaires. Riêng Mỹ thì ông không chấp nhận cái tiêu chuẩn này. Đã làm cho động mạch có độc mô thì tổ chức thế giới chấp nhận, AFib chấp nhận. Đấy, nhưng ông Mỹ là không, các cái một số cái nhà giáo hội ở Mỹ thì không chấp nhận. Và đây là không phải tiêu chuẩn. Alors, on va continuer. Ah, ça n'avance plus. Je me suis trompée. Voilà. Pourquoi? Parce que pour le cas, ces aspects-là, c'est pas vraiment des invasions, c'est des cellules tumorales dans un vaisseau qui pourraient correspondre à une pseudo-invasion. Tại sao ông lại không chấp nhận cái UVCMA và tất cả các tiêu chí khác này, tất cả ông Trang luôn lại, bởi vì ông bảo là đây không thực sự là xâm nhập, mà đây chỉ là giả xâm nhập. Pseudo-invasion. Alors, pourquoi? Parce qu'ils disent que ça serait dû au réseau endothélial fenestré des organes endocrines. Alors en français, je ne sais même pas ce que ça veut dire. Và ông ấy lý luận là cái tế bào động mô lập trên cái đám tế bào u đấy là bởi vì nó giống như là cái nội tiết khác, là các cái mạch máu nó đi xen kẽ vào, nó đi là thế thì nó phải tạo mạch chứ nó không phải là thực sự là xâm nhập mạch. Pour eux, une embolie, c'est un amas tumoral non sans endothélium, mais avec un thrombus fibrineux. C'est ce que j'ai mis en rose. Voilà. Donc un amas tumoral, pas d'endothélium, il n'y a pas d'orange, mais la tache là, un amas de fibrine. Vậy thì tiêu chuẩn của ông Cáp ấy, thì ông chỉ chấp nhận khi mà có một cái đám tế bào u, nhưng dù là không có nội mạc nhưng mà vẫn, và đặc biệt là có cái tơ huyết, chứ còn là có cái huyết khối, thế thì ông ấy hoàn toàn là chấp nhận cho đấy mới là sự nhập mạc. Vậy tiêu chuẩn thân và không có nội mạc mà có huyết khối, có tơ huyết. Et bien sûr, cette définition est aussi acceptée par Chan. Mà ông Chan thì cũng hoàn toàn chấp nhận, tuy nhiên là ông chấp nhận là cái có huyết khối, có tơ huyết cộng với lại là cái bầu u là sự nhập mạc. Et pour ces auteurs, ils disent que si on prend uniquement cette définition, alors plus d'un tiers des tumeurs ont des métastases à distance. Và ông khác này, ông đưa ra cái luận gói bởi vì là người ta thấy rằng là 1/3 số trường hợp mà có cái này thì sẽ có những cách xa. Voilà. Donc nous, ce qu'on va prendre comme définition, on ne va pas prendre la définition du CAP, elle est trop restrictive, nous on prend tout. Chúng tôi chấp nhận tất cả những cái này. Đấy. Và đối với cổ cáp này rất là khó trong thực hành. Không phải độc như cổ cáp này mà chúng tôi chấp nhận cả. Đối với khác là họ chấp nhận cả tiêu chuẩn này. Alors regardons les images. L'invasion vasculaire selon le CAP. J'ai pris les photos de l'article. Đây là tất cả những ảnh mà tôi lấy ở trên các cái sách ở đây. Thì theo các. Donc c'est un amas de tumoral sans endothélium, mais avec un thrombus fibrineux. Vous voyez la fibrine ici, la fibrine ici, la fibrine ici. Tất cả những đám tế bào u không có phủ nội mạc, tế bào mô và có huyết khối hay tơ huyết và hồng cầu. Thì
Đây là theo tiêu chuẩn của CAP thì đây là một cái xâm nhập mạnh. Il y a une autre chose qui correspond aussi à une embolie, c'est des cellules tumorales qui envahissent la paroi d'un vaisseau, tomber dans le vaisseau. Đấy, còn cái này thì người ta còn thấy là cả cái con đường nó xâm nhập vào cái mạch đây. Cái là cái xâm nhập cái đường đi nó xâm nhập vào. Pardon. Người ta chỉ chấp nhận cái đầu tiên thôi mà. Thì bây giờ mình theo thì theo. C'est bon? Ouais. Phải chấp ta thì phải Non. Si on prend la définition classique, un amas tumoral avec un endothélium attaché à la paroi du vaisseau. Theo định nghĩa kinh điển và khi mình học tất cả các loại định nghĩa kinh điển là một cái khối làm cho một cái khoang khổng lồ lại và dính với thạch HC với cái thạch này thì đây được định nghĩa là xâm nhập mạnh. Voilà. Au plus fort grandissement, on voit bien l'endothélium. Il n'y a pas besoin d'immunohistochimie. Et on voit qu'on est dans un vaisseau sanguin parce qu'il y a des hématies. Đấy, sau khi chúng ta phóng đại thì đấy đúng là độ mô thật. Và đây là máu là hồng cầu đấy. Đó, còn hồng đấy. Đó. Alors ici, embolie ou pas embolie? Oui ou non? Theo các bạn xâm nhập hay không? Oui. Oui. Un massif accroché à la paroi, l'endothélium. Đây thì bạn có ở đây chỗ này xâm nhập thủng qua đây này, đường này nối vào đây thì đây là động mạch, đây là máu đây. Đây là Ici, oui ou non? theo các bạn đây là có không? Oui. On voit le vaisseau, c'est accroché à la paroi et on devine l'endothélium. Đấy. Có hai tiêu chí rõ ràng, một là dính thành, hai là phủ nội mô ở đây. Au fort grandissement, on voit mieux les cellules endothéliales. Là. Ở đây thì đây tế bào nội mô này dẹp mỏng ra, không thật to đấy. Pardon. Ici, oui ou non? Các bạn đây là có hay không? Có này. Un vaisseau avec du sang, des hématies, de l'endothélium, c'est accroché à la paroi. Đây là có dính này, có mô, có mạch máu. Oui ou non? Các bạn đây có hay không? Non. Alors, c'est accroché à la paroi, c'est revêtu par un endothélium, et c'est, j'ai peut-être une photo plus fort, j'ai pas de photo plus fort grandissement. C'est accroché à la paroi, c'est revêtu, vous voyez l'endothélium? Oui. Voilà, ici aussi, voilà. Oui, je pense que c'est une embolie. Đấy, theo bà thì cái này hoàn toàn là một cái giáp đi, một cái huyết khối, đây là dính này, đây có động mô này và nó nhô vào lòng, nó đẩy vào cái lòng này. Ça c'est un cas très difficile parce qu'il n'y a pas de capsule. Thì ca này rất khó, không có một cái vỏ rõ ràng. Et parfois ça arrive dans des tumeurs oncocytaires ou acellulaires. Mà chúng tôi lại còn thấy là có vào cái đặc điểm rất là khác biệt, đấy là có ái quan cho bệnh nhân thì hơi sáng. Thế thôi, đây là cái đặc điểm rất khó. Oui ou non? Oui. Accroché à la paroi, l'endothélium, quelques hématies. Đấy, cái này rất là dính, có động mô, thì khối đây là mặt. Oui ou non? Rất là rất khó. Tout le monde est d'accord. Et là, c'est un vaisseau avec une grosse paroi musculaire. Et là, le vaisseau est presque entièrement bouché. Đấy, đây là một cái mà cả cái huyết khối chui vào trong lòng này, nó đây là thành rất dày. Alors là, on a vu des trucs assez faciles. On va voir des choses un peu plus difficiles. Ici, oui ou non? Theo các bạn thì cái này là có hay không?
Il y a ça, accroché à la paroi, un endothélium dans un vaisseau. Bah oui, ça c'est difficile. Est-ce que c'est dans un vaisseau ou pas? Je ne sais pas. Et ça, c'est peut-être un vaisseau entièrement bouché. Vous voyez? Donc là, pour en être sûr, il faudrait faire des recoupes plus loin. Như cái này thì có vẻ có được mặt rõ hơn, cái này thì có thể là hơi khó, nhưng mà cái này có không? Ici, oui ou non? Các bạn cái này có hay không? Oui. Oui. C'est difficile parce que c'est pas attaché à la paroi, mais c'est endothélialisé. Et je pense que ça correspond à ça. Un vaisseau en dehors de la capsule. Cái này thì các bạn rất là khó, bởi vì là có cái lý do là nó thiếu một tiêu chí là nó không dính. Nó dính với cái là có gốc, thì đây nó không có gốc, không dính vào cái thành ở phía. Còn đây nó chỉ có cái andotino là phủ thì có thể nó là cái này cắt như này, nó là cái đẩy qua khỏi nó rồi đấy, thì các bạn cái này cũng là khó, có thể khó không. Et ça, on s'approche. Đấy, cái này sao? Ça, c'est difficile. Không dính. Không có. Parce que c'est tout petit. Này. Cái này là cái Sinon, je suis d'accord, c'est accroché à la paroi. Il y a un endothélium. Donc oui. Mais c'est une toute petite embolie. đó. Cái vào cái này có, thì bây giờ cái này nó nhỏ quá. Có dính này, có đội mô này và có bé. Monsieur Bin a raison. Quand c'est difficile, il faut chercher ailleurs. Soit on va couper plus loin, soit on met plus de blocs. Nếu cái điều có thì ta cắt thêm. Ta cắt thêm. Ici, c'est une tumeur avec une capsule très épaisse et ça là. Ah ah. Ah ah. Nếu cái trường hợp mà cái quả nó dày thì sao? Có cái nhô thế này thì sao? Thì có câu hỏi là có. Accroché à la paroi, endothélium. Là, ce sont des petites embolies. Ce sont des embolies. Sẽ có tiếp hết, sẽ có tí được bố lý. Oui. Đây là khi là Et rất nhỏ. donc, ça, c'est pour dire que quand vous êtes face à une tumeur qui vous inquiète, il faut regarder la capsule au x10. Assez près, parce qu'à ce grandissement-là, on rate. Đấy. Cái trường hợp này thì cái quả rất là dài, cho tôi nhìn với cái người này thì thấy là có một cái vùng rất là như là nó nhỏ, không cao lên cái thấy đấy là cũng xác định là nó có dính và có được. Ça, est-ce que ça compte? Vous avez une embolie dans la tumeur. Đó, sao các bạn? Này là ông trai này. Alors, c'est un massif tumoral dans un vaisseau sanguin. Est-ce que c'est dans l'épaisseur de la capsule ou au-delà? Non. Non. Donc ça ne compte pas. Une embolie, ça doit être dans l'épaisseur de la capsule ou au-delà. Voilà. Les embolies, c'est dans l'épaisseur de la capsule ou au-delà. Quand c'est dans le nodule, ça ne compte pas. Ok. Các vừa rồi thì là không, bởi vì lý do là định nghĩa sơ động mạch phải là trong hoặc ngoài u. Là cái không thể là trong u, bây giờ là trong u thì không được, và không được sơ động mạch. Ok? Dạ. Ouais, monsieur. Voilà. Ici, une question maintenant un peu métaphysique. Est-ce que certaines effractions capsulaires ne sont pas des invasions vasculaires? Bây giờ bà gọi là quá mất bỏ hay là sơ động mạch. Đây là cái mạch, cái bỏ. Ici, on a une effraction capsulaire incomplète, not yet. Đây là một cái ca mà rất nhất rồi, sơ động bỏ chưa hoàn toàn. La recoupe. Ah ah. Phải cắt thêm, cắt thêm, sau thêm. Et là, qu'est-ce que c'est? Jacobi. Une embolie. D'accord? Un massif accroché à la paroi, endothélialisé.
Oui. Đấy, đây là có dính, có khối u này. Thì đây thì nghĩa là embolie. Ça, c'est plus facile. La capsule qui est coupée et on voit bien que la langue de tumeur tombe dans un gros vaisseau à paroi musculaire. Thực ra là dễ là có cái vỏ đây và cũng là cái mạch nó rất là lớn, mà nó phải rất là lớn này. Et ça, c'est sur la recoupe. On voit plus nettement que le massif tumoral est dans le vaisseau, qui là est fermé. Thì đây là cái mạch máu. Vous êtes d'accord? Các bạn đồng ý không? Et quand on regarde bien, la photo que je vous ai montrée tout à l'heure de l'article, je pense que ça, c'est la même chose que ça. Cái này thì giống như trong sách, chỉ thấy đây, đi vào là bạn phải đi ra đây, thì đây thế thôi. Et ça, regardez, effraction capsulaire. En Effraction 2 capsulaire. millions. Đây là cái xâm nhập vỏ và cái kiểu như thế này. Quand on regarde de près, ça tombe dans un vaisseau. Khi chúng ta coi về kính lớn hơn, thì lúc ấy chúng ta thấy rằng là nó xâm nhập vào trong lòng mạch, thì nó có phủ động mạch đấy, là trong mạch. Vous avez vu cette image tout à l'heure, vous vous rappelez? On avait dit yes pour effraction capsulaire. Et regardez, ça tombe dans un vaisseau. C'est une embolie. Thì Ah, pardon. cái ca này, cái ca trước thì vỡ vỏ này và trong cái eo thì thấy là nó cũng đủ đạt đủ tiêu chuẩn xâm nhập mạch. Vậy có cả xâm nhập mạch, có cả vỡ vỏ. On a vu ça aussi tout à l'heure. On a dit effraction capsulaire, yes. Peut-être avec une nouvelle capsule. Et quand on regarde bien, peut-être que ça tombe dans un vaisseau. Ah, pardon. Khi chúng ta xem kỹ càng hơn, ta thấy là cái chỗ này nó được phủ động mạch, thì nó lại vào mạch. Là, cette image, maintenant, qu'est-ce que vous en pensez? Invasion capsulaire ou invasion vasculaire? Các Vous bạn voyez nhìn xâm nhập vỏ, xâm nhập mạch. la capsule qui est coupée ici, invasion capsulaire ou vasculaire? Các bạn Qui dit capsulaire? Yes. ai là capsule xâm nhập mạch? Qui dit vasculaire? Ai nói Dans un vaisseau. Vous êtes partagés. En fait, ma conviction intime, c'est que là, regardez, hop, ça tombe dans un vaisseau. cái này tôi nhìn thấy là vỏ mạch. Et je suis presque sûre que c'est une invasion vasculaire. Mais je n'ose pas l'affirmer parce que cette photo, elle vient de l'OMS, où ils ont décrit une effraction capsulaire. Et moi, je pense qu'ils se sont trompés et que c'est une invasion vasculaire. Các bà thì nó còn cái ảnh này chính xác là cái đấy nó trích dẫn đây là xâm nhập vỏ. Thế có nghĩa là cái tiêu chí xâm nhập vỏ chưa đúng không? Các khác thì trích dẫn là đây xâm nhập vỏ. Và thế giới này. Voilà. Alors maintenant, on a vu plein d'images. Alors maintenant, on a vu des images, on sait reconnaître une invasion capsulaire, une invasion vasculaire. Donc, ce qu'on va essayer de faire maintenant, c'est de donner un nom à ces tumeurs invasives. Đấy, thì chúng ta có cái tiêu chuẩn xâm nhập vỏ. Xác định là khu có xâm nhập hay không. Alors, c'est pas toujours facile. Khi vậy thì bà không phải lúc nào cũng như thế này. Đấy, thì là rất là khó. Parce que tous les experts ne sont pas d'accord. Không phải tất cả các chuyên gia lúc nào cũng đồng ý với nhau. Donc, on va prendre les principaux livres de référence, la FIP et l'OMS. Thế thì cả chữa các cái tác giả
lớn cũng đã có những cái khác nhau rồi. Alors, on commence par l'OMS 2004, par le vieil OMS 2004 et par la FIP 2014. Un carcinome folliculaire, c'est une tumeur thyroïdienne maligne développée à partir de cellules vésiculaires sans les critères nucléaires papillaires. Một cái định nghĩa của tổ chức thế giới 2004 và của AFIP 2014 thì định nghĩa carcinoma nang là một cái u nang ác tính phát triển từ những cái tế bào nang tuyến và không có đặc điểm nhân thể dục. Nang là không có đặc điểm nhân thể dục. Et maligne, ça veut dire, c'est pas écrit, mais maligne, ça veut dire invasif, même si c'est pas écrit dans l'OMS. Ở đây có nghĩa là xâm nhập. Alors, dans l'OMS 2004 et la FIP 2014, on dit quand même que le diagnostic et la classification de ces tumeurs est un des problèmes les plus difficiles, controversés en pathologie thyroïdienne. Chính cái định nghĩa này để làm cho cái sự tranh luận rất là khó khăn, tất cả cái vấn đề như này, tranh luận với các nhà khoa học về chuyên gia. Et on reconnaît deux grandes catégories. Chúng ta chia thành hai nhóm, một nhóm sẽ được rõ ràng. Chia thành hai nhóm. Le carcinome vésiculaire minimement invasif s'il y a une invasion capsulaire et ou vasculaire limitée. Một nhóm là xâm nhập rất là nhỏ, rất là giới hạn và mình định nghĩa là xâm nhập mạnh và xâm nhập gọn. Et le carcinome vésiculaire largement invasif, quand on a une infiltration étendue des tissus thyroïdiens adjacents et ou des vaisseaux sanguins. Nhóm thứ hai là xâm nhập rất là mạnh mẽ, xâm nhập rất lớn, thì xâm nhập vào quy mô này, xâm nhập các mạch máu lớn. Et alors, là on nous dit, on en est tous convaincus, mais là c'est mieux quand c'est les experts qui le disent, que ces définitions sont très nébuleuses et évolutives, et qu'il y a un certain chevauchement entre ces deux catégories. Parce qu'ici on nous dit qu'un carcinome vésiculaire minimement invasif, ça a une invasion limitée, mais on nous dit pas ce que c'est que limité. Est-ce que c'est 5 vaisseaux, 10 vaisseaux, 50 vaisseaux? Thế hai cái định nghĩa này thực ra là cũng không rõ ràng lắm. Thế nào là limité? Thế 1 mạch, 2 mạch, 3 mạch, 3% mạch. Thế thì hai cái định nghĩa này nó còn đang phát triển tiếp, còn đang tiếp diễn trong tương lai. Đó. Và đôi khi nó chồng lẫn với nhau. Thế thì đôi khi chúng ta biết là nó. Et puis dans la définition du carcinome largement invasif, on nous dit qu'on peut avoir une infiltration étendue ou seulement des vaisseaux sanguins. Donc ça veut dire que si on a une tumeur encapsulée avec beaucoup d'embolie, il fallait le mettre en carcinome largement invasif. Đấy, cái định nghĩa kể cả cái định nghĩa xâm nhập mạnh mẽ, xâm nhập rất lớn này, thì đây là có u, u là hoặc là và xâm nhập mạch máu. Giả dụ như cái này nó có cái vỏ này, nhưng nó xâm nhập rất nhiều vào cái mạch, thế thì có phải là cái này xếp từ cái này sang cái này không? Đấy, thì đấy là cái tôi định nghĩa, nó chúng ta cái nặng như vậy. Donc cette définition était extrêmement inconfortable, difficile à utiliser. Thực ra cái định nghĩa này để túi rồi, để lý thuyết thì có gì thực hành thì đôi khi thế nào là xâm nhập rộng, thế nào xâm nhập hẹp. Alors maintenant, dans l'OMS 2017, et je pense que c'est un énorme progrès, c'est ce que je vous ai présenté hier déjà, les carcinomes vésiculaires ont toujours la même définition générale. Thực ra thì đến bây giờ cái phân loại mới bây giờ cũng còn hạn chế, chưa làm rõ được hoàn toàn đâu. Và như hôm qua chúng ta cũng nói một phần là vẫn bị cái nhỏ. Un carcinome vésiculaire, c'est une tumeur maligne, donc invasive, sans anomalie papillaire. Ça, c'est facile. Thế thì cái này rất là đơn giản. Ác tính và không có lý do đầy đủ.
Et maintenant, ce n'est pas 2 catégories, mais 3 catégories. Il y a les carcinomes vésiculaires avec invasion minime, et ça c'est pour les tumeurs qui sont encapsulées avec une invasion de la capsule seulement. Thế thì hai người bảy có tiến bộ hơn thế thì quên và làm sáng tỏ hơn thì chia được 3 phút là trên 3 nhóm. Thế thì nhóm thứ nhất là cái Việt Nam mà có xâm nhập tối thiểu thì nghĩa là nó chỉ ở trong cái bảo này thôi. Et on a séparé les carcinomes dans les carcinomes encapsulés, on a une deuxième catégorie qui est la catégorie des carcinomes encapsulés angio-invasifs quand il y a des invasions sans équivoque. Mais on sépare les tumeurs avec une invasion de la capsule et les tumeurs avec une invasion des vaisseaux. Ce n'est pas du tout les mêmes tumeurs. On va le voir tout à l'heure. Ở đây thì có một cái là xâm nhập mạch tối thiểu và một cái là trong có vỏ và chỉ có tiêu chí là xâm nhập mạch máu thôi. Đấy, và đấy là hai cái này thì thực ra là một cái nhóm mưu. Alors, comme l'extension vasculaire a une valeur pronostique importante, on sépare les carcinomes vésiculaires avec angio-invasion limitée, moins de 4 vaisseaux, ou avec angio-invasion extensive quand il y a plus de 4 vaisseaux. Đấy, thì làm sáng tỏ hơn nữa là chia nhỏ là đến 4 cái mạch thì được xếp là limité, gọi là xâm nhập mạch giới hạn. Còn nếu nói 4 mạch còn lớn 4 mạch thì được gọi là xâm nhập mạch lan tỏa rộng lớn. Et la troisième catégorie, pardon. La troisième catégorie, c'est les carcinomes vésiculaires avec invasion massive. Và cái nhóm thứ ba là nhóm mà xâm nhập mạch thì một cách rất là rộng. Et dans cette troisième catégorie, les invasions vasculaires sont souvent très importantes et très faciles à trouver. Mais s'il n'y a que des invasions vasculaires, ça ne suffit pas à dire que c'est une tumeur largement invasive, contrairement à la définition précédente. Đấy, cái này thì là xâm nhập một cách gọi là rất là nổi bật. Đấy, chắc chắn là không có xâm nhập một hai ổ đỏ, đơn ổ đỏ. Thế thì lúc đấy thì sẽ được đấy là không được xếp vào cái nhóm carcinoma hay được gọi là xếp vào cái nhóm là xâm nhập mở rộng. Et pourquoi est-ce que c'est très important d'avoir séparé ces 3 catégories? Parce qu'en fait, c'est vraiment 3 tumeurs avec un pronostic différent. Tại sao lại phải chia làm 3 cái nhóm? Thì người ta thấy rằng là có cái tiên lượng hoàn toàn khác nhau. Les carcinomes minimement invasifs, ça veut dire simplement invasion de la capsule. Ce sont on l'a vu hier, ce sont des tumeurs très indolentes, presque toujours guéries. Cái nhóm mà hoàn toàn đấy là xâm nhập tối thiểu đấy thì thực ra nó phát triển rất là thầm nặng. Đấy, và đến cái 95% là nó phát triển số cao. Et je pense, on va voir ce que l'avenir nous dira, mais je pense que ce seront les prochaines NIFT. Thế thì có khi trong tương lai thì cái nhóm này sẽ được xếp vào nhóm NIFT. Deuxième catégorie, devant ces tumeurs encapsulées, c'est les tumeurs encapsulées avec angio-invasion, limitée ou extensive, et ça c'est des vrais cancers. Ça fait mourir. Mortalité 5-30%, et un seul vaisseau ça suffit. Hein? Mais plus il y a de vaisseaux envahis, plus le pronostic est grave. Cái nhóm thứ hai, người ta chia ra nhiều này, người ta thấy là cái nhóm trên rất tốt. Nhóm thứ hai thì nó là gọi là nhóm ung thư thể nan xâm nhập mạch rõ, thì nó gồm có 2 cái phân nhóm nhỏ là nói 4 mạch là lớn 4 mạch, nếu ra nhỏ 4 mạch là chi mít, có nghĩa là giới hạn là lớn 4 mạch là mở rộng. Thế thì nhóm này thực sự là tiên lượng khác rồi, và người ta đã thấy rằng thì đã chết đã lên đến 53%, và cái chỉ cần xâm nhập một mạch là đủ để nói rằng là nó đã là
là cái loại nhóm này thì chúng ta cũng cần phải chú ý là và tỷ lệ chết là có ý nghĩa tương xứng với cái tỷ lệ xâm nhập mạnh. La troisième catégorie, c'est les carcinomes massivement invasifs qui ont des taux de métastase à distance et de mortalité comparables à ceux des carcinomes peu différenciés. Và cái nhóm đặc biệt là cái nhóm mà xâm nhập rộng, xâm nhập lan tỏa rộng thì người ta đã thấy rằng là cái tỷ lệ cancer, tỷ lệ chết là tương xứng với lại cái ung thư kém hóa. Thì chứng tỏ đây là một cái ung thư thực sự. Alors, maintenant, je vous ai le petit topo sur la macroscopie. Alors, comment on peut gérer la macroscopie maintenant qu'on sait que sur certaines tumeurs, pour les NIFT, il faut inclure toute la capsule. On ne va pas, dès le premier jour, inclure toutes les thyroïdes en entier. Và quan trọng nhất là chúng ta phải chuyển được người ta làm được toàn bộ cái vỏ, không cần thiết là toàn bộ cái vỏ là quan trọng. En fait, il n'y a pas de recommandation officielle. Và chúng ta thực sự là chúng ta cũng phải nên bảo luận là cái chẩn đoán. Alors, certains disent qu'il faut mettre 3 niveaux par centimètre de tumeur. 3 blocs. 3 blocs par centimètre. Si une tumeur fait 5 cm, 15 blocs. D'accord. Vậy thì các nhớ hóa một cách là các tiêu chí của cái ông Sơn ấy thì cứ một cm thì cắt 3 lớp, và 3 cm là 9 lớp, là cái số cm. Il y en a d'autres qui disent que pour les tumeurs de moins de 3 cm, il faut tout mettre. Alors lui, il compte que pour 3 cm, ça fait 20 cassettes. Theo bác giả thì u nhỏ 3 cm để chuyển toàn bộ và trung bình là 20 cassette. 2 cassette là được Moi, có thể je ne fais pas comme ça. ra. Je mets un niveau et je regarde. Si c'est un nodule de goitre, ça suffit. Si c'est une tumeur, on y revient. D'accord? Đấy, với bà ấy thì bà ấy sẽ làm thứ nhất trước, sau đó thì bà ấy xem cái thi thể. Nếu như mà gót bình thường thôi dừng xong, còn nếu không thì bác bước sang kỳ 2 là làm chuẩn, tiết kiệm. C'est ce que vous faites, hein, j'en suis sûr. Khắc phục một cách là mình pha nhiều thực phẩm lên, cái số mảnh thực phẩm cắt rất nhiều lên, lãng phí. Là cái nào mà rõ hay chưa rõ thì là pha thì đầu là đi, nếu lành thì ok, không có gì bây giờ thôi dừng, còn nếu có bắt đầu còn nếu mà cắt theo kiểu này Không làm được có thể. Par contre, Mỗi mình même phải một si vous lốc, ne mettez pas một tout, lốc. le jour où vous faites un diagnostic de NIFT-P, ça veut dire que vous avez inclus toute la capsule. Même Monsieur Bini. Đấy, như vậy thì